Xin được gửi lời chào thân ái đến quý vị cùng với chúng tôi qua chương trình Mỗi tuần một vấn đề. Và hôm nay là chương trình đầu tiên của năm Ất Mùi. Chúng tôi xin trân trọng gửi lời chào đến quý vị và kính chúc quý vị một năm mới được an khang và thịnh vượng. Kính thưa quý vị, năm nay chúng ta nhớ đến đoạn đường 40 năm cuộc hành trình của những người tị nạn bỏ nước ra đi sau biến cố 30 tháng 4 năm 1975. Kính thưa quý vị, đến bây giờ thì có thể nói rằng quãng đường của chúng ta đi đã quá xa. Và hôm nay nhân kỷ niệm 40 năm cuộc hành trình của những người đến định cư tại Hoa Kỳ, chúng tôi giới thiệu đến quý vị một trong những hành trình viên của cả một thời gian dài trong cái cuộc hành trình tìm tự do. Và chúng tôi giới thiệu đến quý vị ông Trần Nhật. Chúng tôi xin gửi lời chào đến ông Trần Nhật. Xin chào anh Hoàng Trọng, kính chào tất cả quý vị thính giả của đài Tin Lành Sài Gòn TV. Kính thưa quý vị, trước năm 1975, ông Trần Nhật nguyên là cựu sĩ quan phi công của Không quân Việt Nam Cộng Hòa. Cùng dòng thời gian đã đưa đẩy ông lên những chiếc tàu và ra khơi đi tìm tự do. Và đoạn đường đầu tiên dừng chân đó là Camp Pendleton của tiểu bang California. Và sau một thời gian dài, ông đã quyết định ở lại tiểu bang California cho đến ngày hôm nay. Thế thưa ông Trần Nhật, trong cái cuộc hành trình của ông thì ông và bao nhiêu người trong gia đình ông đi tìm tự do đến xứ Hoa Kỳ này thưa ông? Dạ, thưa quý vị thính giả, chúng tôi thành viên trong gia đình tất cả 11 người. 11 người, vâng. Thế thì ông ở lại bao lâu ở Camp Pendleton để rồi sau đó quyết định ở lại tiểu bang này? Dạ, tôi ở lại Camp Pendleton và Wayman Center tất cả là 4 tháng. 4 tháng. Thế là một cựu sĩ quan phi công của quân lực Việt Nam Cộng Hòa, ông đã tham gia trong cuộc chiến. Thế đến lúc ông đến định cư tại Hoa Kỳ thì cái điều gì khó khăn cho ông với 11 thành viên ở trong gia đình ông thưa ông Trần Nhật? Thật là thưa quý vị thính giả, thật là một khó khăn với 7 người con, bà mẹ già và một đứa cháu. Chúng tôi phải tích cực để lo cái thức ăn thức uống. Để ngày đầu tiên chúng tôi xuống California, 3 ngày sau chúng tôi đã đi làm. Và vợ con tôi đi làm. Wow, yeah. Thế thưa ông đi làm bao lâu thì lúc đó lại chính thức là định cư tại ở đây? Tôi đi làm được 3 tháng thì hãng slow down cho nên bị lay off. Chúng tôi bắt buộc phải hưởng trợ cấp xã hội và để có cơ hội để học hỏi thêm Anh văn và chuyên môn. Vâng. Bà xã tôi cũng vậy. Thế thì gia đình ông được hưởng trợ cấp xã hội đi học và để chuẩn bị cho cái bước đường tương lai thì bao lâu sau thì ông hội nhập chính thức vào cái đời sống ở Hoa Kỳ này? 1 năm sau thì chúng tôi có học hỏi và tìm tòi và hai vợ chồng tôi thi đầu vào chính quyền Los Angeles County. Tuy nhiên là cái công việc đầu tiên của ông, của hai vợ chồng ông là đi làm việc cho LA County. Yeah. Thế thì xin hỏi ông một cái là lúc ông đi làm đầu tiên thì hàng tháng, hàng tuần hay là 2 tuần lễ ông đem về được bao nhiêu cho gia đình ông? Lúc đó hai vợ chồng tôi 7 đứa con và 2 cháu thì lãnh tiền trợ cấp cả full time thì được 1.150 đồng. Ở đó là tiền trợ cấp an sinh xã hội. An sinh xã hội. Thế lúc ông đi làm thì được bao nhiêu tiền? Khi đi làm trừ thuế còn 1.400. 1.400 đồng. Wow. Thế thưa ông, so sánh giữa cái số tiền 1.100 và 1.400 đồng thì cái chênh lệch nó cũng không nhiều. Thế tại sao ông quyết định đi làm mà không quyết định ở nhà hưởng trợ cấp để rồi tiếp tục học hành tạo nên cái tương lai cho ông tốt hơn không thưa ông Trần Nhật? Điều đó ai cũng muốn, nhưng mà nên nhớ rằng điều kiện tôi đầu vào có đi là một cái ước muốn được rồi, mà hai nữa nghĩ đến tương lai con cái chúng tôi. Qua đây là mình bỏ nước ra đi, mình cho tương lai con cái, mà ngay chính thân bản thân của tôi về vợ tôi cũng cần có tương lai là công việc đã vững chắc. Thế tuy nhiên là cho dù cái lợi tức nó không bao nhiêu, thêm được bao nhiêu, nhưng ông vẫn quyết định đi làm việc với LA County. Và thêm một điều nữa, lúc đó mọi người bạn bè tôi đều cho tôi là dạy, nhưng mà tôi phải quyết định cho tương lai mình, trong ai quyết định cho mình hết. Cho nên tôi đi làm và được có ngày hôm nay là nhờ sự cần cù làm việc của bà xã tôi. Vâng. Thế thưa ông, trong cái thời gian bắt đầu cái công việc tại Hoa Kỳ này, ông có cơ hội nào để nhìn về quê hương Việt Nam của ông? Ông có biết gì những cái tin tức ở bên Việt Nam vào lúc thời điểm đó hay không?
Mới đầu thật sự thì không biết nhiều, 2-3 năm đầu. Nhưng mà cuối năm, giữa năm 1980 thì chúng tôi nhận được nhiều tin tức về gia đình, về bạn bè, rất nhiều. Và những lá thư đến mỗi lần đến với tôi, chúng tôi rất cảm động. Thưa ông Trần Nhật, là một người bỏ nước ra đi vào thời điểm lúc đó với 11 người thành viên trong gia đình của ông có khi nào nghĩ rằng một ngày nào đó ông có cơ hội trở về Việt Nam, hay là ông nghĩ vĩnh viễn không còn nhớ đến Việt Nam, không còn có cơ hội trở lại Việt Nam nữa không, thưa ông Trần Nhật? Đất đối với chúng ta thì quê hương mình đây là Tàm Dung, những đất nước Việt Nam chúng ta vậy, thì chắc chắn là chúng tôi phải trở về. Và cái ngày trở về vinh quang nhất là không còn sáng, nhưng mà cái đó mình còn chờ. Còn tôi phải về đây là vì tất cả những bà con thân thuộc của tôi vẫn còn ở lại Việt Nam và cũng nghèo đói. Vâng. Thế thưa ông, chúng tôi được biết quá khứ ông là một cựu sĩ quan phi công của Không quân Việt Nam Cộng Hòa. Ông đã gắn liền với cuộc chiến Việt Nam trong những thập niên mà có thể nói đau khổ nhất cho dân tộc Việt Nam. Thế cái lúc ông đến định cư tại Hoa Kỳ thì cũng còn nhiều thân nhân đồng đội của ông ở tại Việt Nam. Thế có lúc nào ông nhớ đến những người đó không? Thật sự mà nói, chúng tôi luôn luôn nhớ tới họ, vì chúng tôi được ra đi, họ bị ở lại là cái hoàn cảnh của họ, mà bị ở lại, mà bị không ở lại không những không mà bị cầm tù, đi đầy đọa, và khi trở ra tù cũng không được tự do, mà không có tài sản của cải, phải người thì đi bán vé số, người thì đi làm đạp xích lô, người thì đi làm thợ hồ, người thì đi kinh tế mới. Vâng, kính thưa quý vị, sau ngày 30 tháng 4 75, trên 100.000 người Việt chúng ta trong chương trình chi tản của chính phủ Hoa Kỳ đã được đến định cư tại Hoa Kỳ. Tuy nhiên bên cạnh đó, con số những người chiến sĩ cùng tất cả những quân cán chính của Việt Nam Cộng Hòa còn kẹt lại quê nhà. Có thể nói đó là một trong những giai đoạn khó khăn nhất của những người đã từng phục vụ cho Việt Nam Cộng Hòa trước năm 1975. Những trại tù cải tạo, những nơi tập trung, có thể nói đó là cái nơi mà thích hợp của chế độ Cộng sản dành cho những người còn ở lại Việt Nam. Thế thưa ông Trần Nhật, khi ông đến định cư tại Hoa Kỳ thì ông có cơ hội nào mà gặp gỡ tất cả những người quân nhân của không quân, của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đến định cư tại Hoa Kỳ như ông không? Dạ, thưa quý vị thính giả, chúng tôi đã có thành lập hội không quân trước khi tôi thành lập hội không quân gia đình. Chúng tôi thường gặp gỡ nhau mỗi năm 1-2 lần, và thường gặp lễ đại gặp nhau để ôn lại những kỷ niệm xưa. Cái đó rất thường xuyên. Vâng. Thế thì bây giờ chúng ta trở lại cái công việc làm của ông. Ông vừa cho biết rằng ông muốn tạo điều kiện cho một tương lai của ông. Thì ông có thể chia sẻ cái công việc ông làm ở LA County là làm cái việc gì thưa ông Trần Nhật? Dạ, công việc của tôi là lưu trữ hồ sơ và bill tiền bệnh nhân. Thế thì trong cái thời gian đó ông đã nghĩ rằng đã ổn định cho đời sống của ông chưa? Dạ, tôi cảm thấy là được 80% ổn định. Vâng. Thế còn nghĩ lại về những người thành viên ở trong gia đình, đặc biệt là những con cái của ông, thì ông nghĩ đến tương lai của những người con cái của ông thì ông đầu tư về vấn đề giáo dục như thế nào nào? Dạ, thưa anh Trọng, con cái tôi cần nhất là phải biết tiếng Việt. Đó là cái điều kiện bắt có. Cho nên con cái tôi ở nhà ngày thường không được nói tiếng Anh và nói tiếng Việt, và có lớp học hàng tuần, thứ Bảy Chủ nhật vợ chồng tôi và bà ngoại các cháu dạy cho cháu trong vòng 4 năm. Vâng. Bây giờ các cháu đều nói tiếng Việt, đọc tiếng Việt và viết tiếng Việt được. Kính thưa quý vị, điều căn bản là chúng ta ra đi mang theo quê hương, và tất cả các thế hệ sau nếu không biết tiếng Việt thì chắc là chúng ta chẳng bao giờ viết về Việt Nam. Trong cuộc hành trình 40 năm qua, ngày hôm nay chúng ta tự hào là tiếng Việt đã vẫn được còn rất là thông dụng, rất là phổ thông ở trong các gia đình người Mỹ gốc Việt của chúng ta. Thế trở lại trong cái thời gian ông đi làm đến bây giờ thì cái chức vụ cuối cùng của ông làm, ông được làm đến cái chức vụ gì? Dạ, thưa Tiến Trọng, với sự cố gắng và cũng may mắn cho nên tôi làm được supervisor, dưới quyền tôi có 14 người. Thế tự nhiên là đến năm nào thì ông quyết định là không còn tiếp tục đi vào công việc làm của ông nữa? Dạ, sau đứa con út của tôi ra được luật sư thì tôi năm 1998 thì tôi về hưu. Vâng. Là sau một cái khoảng thời gian bao nhiêu năm thì ông về hưu? Là tôi làm việc county được 22 năm thì tôi về hưu.
Kính thưa quý vị, hôm nay chúng tôi gửi đến quý vị hình ảnh của một người tị nạn Việt Nam ra đi vào ngày 30 tháng 4 năm 1975 với cuộc hành trình tìm tự do, và chúng ta nhìn về đằng trước để tìm một cái tương lai mới cho cộng đồng người Việt chúng ta. Quý vị đừng rời máy, chúng tôi sẽ trở lại với quý vị trong giây lát.